Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm một món ngọt chè đậu đen nước dừa trân châu hấp dẫn lắm nha. Món ăn chơi nhưng bổ dưỡng, thanh mát và tốt cho sức khỏe. Mình sẽ chia sẻ cùng các bạn bí quyết để nấu sao cho đậu đen mềm mà vẫn không bị nát. Hạt đậu đen ngấm vị ngọt chứ không lạc. Cả cách làm trân châu ngon và rất là dễ nữa. Nào chúng ta cùng nhau vào bếp thực hiện ngay nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi làm. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình rửa sạch đậu và ngâm ngập nước trong thời gian là 4 tiếng nha. Và đây là đậu mình đã ngâm rồi nè các bạn. Đậu này là loại đậu đen bình thường. Nếu có thì các bạn sử dụng đậu xanh lòng cho ngon nha. Bây giờ mình cho đậu vào nồi để luộc. Cho vào 2 lít nước. Với lượng nước như vậy mình thấy là vừa đó. Tuy nhiên các bạn có thể thêm hoặc là bớt tùy theo các bạn thích ăn chè lỏng hay là chè đặc nha. Mở lửa lớn cho nhanh sôi. Nhớ hớt bọt nha các bạn. Bây giờ mình bắt đầu tính thời gian nấu là 30 phút. Mình tính từ khi nước sôi nha. Để lửa ở mức trung bình. Các bạn thấy trên mặt nó sôi đều như vậy là được nè. Sau 30 phút rồi, mình đậy nắp lại ha. Mình sẽ tắt lửa và ủ đậu trong 30 phút nữa. Trong khi chờ ủ thì mình sẽ đi nhồi bột để làm trân châu ha. Nhồi bột năng thì mình phải nhồi với nước thật là sôi, bột mới dẻo nha các bạn. Cho bột vào thố nè. Cho nước sôi vào từ từ. Dùng phới trộn đều vì lúc này bột rất là nóng nha. Tổng cộng lượng nước mình dùng cho 150g bột đó là khoảng 110g. Bạn nào không thích làm thì mình có thể mua trân châu làm sẵn hoặc là mình dùng bột khoai cũng được. Sau đó mình dùng tay nhồi cho bột dẻo mịn. Kéo ra bột không bị gãy là được nha. Cách nhồi bột năng mình có chia sẻ thật kỹ trong clip bánh bột lọc và chè bột lọc. Mình có để link dưới phần mô tả. Bạn nào cần tham khảo thì vào xem nha. Nhồi xong thì mình cán bột. Độ dày khoảng 6 đến 7mm. Rồi mình cắt bột thành từng thanh dài. Áo bột khô để bột không bị dính vào nhau ha. Sau đó cắt thành từng viên vuông nhỏ như thế này. Khi nước sôi, các bạn cho bột vào luộc. Khi bột nổi lên, khoảng 2 phút sau thì mình vớt ra. Cho vô trong thau nước đá để bột giòn và không bị dính vào nhau. Quay lại với nồi đậu. Sau khi đã ủ được 30 phút, đậu mềm như vậy nè các bạn. Mình đổ đậu ra rây, lọc lấy phần nước luộc đậu nha. Cho đậu trở lại nồi. Và mình cho vào 300g đường. Mở lửa nhỏ vừa. Mình sên cho cái phần đường này ngấm vào đậu ha. Như vậy sẽ giúp đậu ngấm đường. Đậu mềm nhưng săn chắc mà không bị nát đó. Các bạn rim đậu trong 10 phút. Sau đó thì mình cho hết lượng nước luộc đậu vào luôn. Khuấy đều và mình mở lửa lớn cho nước sôi trở lại. Thêm vào 1/3 muỗng cà phê muối cho vị ngọt nó đậm đà hơn. Nước sôi khoảng 3 phút thì mình cho trân châu đã luộc vào. Và muốn cho chè có độ sánh nhẹ, các bạn hòa tan 1 muỗng cà phê bột năng với 2 muỗng canh nước.
rồi mình cho vào từ từ. Khuấy đều lên. Sánh như vậy là được rồi nè. Mình tắt bếp và cho một chút hương vani vào cho thơm nè. Chè đậu đen phải có nước cốt dừa mới ngon nha. Cho vào nồi 300ml nước cốt dừa. Mình dùng nước cốt dừa lon nha. Và mình cho vào nửa chén nước và 1 muỗng cà phê bột năng đã hòa tan. Và 1 muỗng canh đường. Một chút xíu muối. Thêm lá dứa nữa cho thơm. Sau đó mở lửa nhỏ, khuấy đều cho nước cốt sôi lên là được ha. Bây giờ mình múc chè ra chén nè. Chan lên mặt nước cốt dừa. Thêm một ít đậu phộng nữa. Vậy là dùng thôi các bạn ơi. Chè có vị ngọt vừa phải, thơm béo của nước cốt dừa. Đặc biệt là hạt đậu rất mềm nhưng không bị rã. Vị ngọt thấm sâu vào đậu rất là ngon. Bạn có thể ăn nóng, ăn lạnh đều ngon nha. Bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh, hạt đậu vẫn mềm. Chúc các bạn nấu chè đậu đen thật ngon nhé. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.